ơi. Sao đấy anh ơi? Sớm anh có xe ơi. Sao đấy anh? Đang đi nó tự nhiên chết máy. Không đi được. Bây giờ không nổ lên hả anh? Không đủ đưa rồi. Cái này là em phải bố máy xem rồi. Anh cứ để đây. Thế anh gửi xe ở đây nhé.